Come on! Oh! Must awaken the test subjects. Whatever you're thinking of doing, don't do it! Yes, sir! You do not want to meet what's on the other side of that door. Go, go, go! Spiderman! Come here! Spiderman! Silly boy! Parental! Hero! Hey, you! Stop the process! Hey, you! Where did he go? Nope. Nope. Disgusting. Good. That's good. Target locked. Come on! Come on! It up! Shame on you! Go, go, go! Got it! I'm gonna pump you full of lead. What's wrong? Hey! Hey, hey! Hey! Hey, hey! What are you doing? Get the hell out of here! Whoa! Go! Damn it! Go! I've got it! I'm gonna pump you. What's up? Aha! Perfect. Hey, you! I'm hurt. I'm hurt. Hey, you! Get out of here, man! Go, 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 go! Okay, okay, apa? Come on! Yes, sir!
Come on! Cảm ở đây là giảm rất nhiều các cậu. Chúng mình có nhiều thời gian giải trí này. Hey, you! Hey, anh đi! Anh à! Anh! Ui giời, đã ngay hết phim! Ôi, chuyển cây đi! Cây đi! Như các bạn đã thấy, hiện nay đang có rất nhiều zombie đang lộng hành, chúng ở khắp mọi nơi. Kìa! Oh my god! Chúng nó lại phạm tôi rồi! Không rồi, chúng ta phải đến hiện trường thôi. Over here! Chúng ta đến muộn rồi, chúng ta tạo được quá nhiều zombie. Chưa muộn đâu, chúng ta vẫn còn cơ hội đấy. Cầm súng chiến đấu thôi. Vào trong thôi. Go, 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 go! Người đen, cảnh sát, đứng lại, nhớ cao, theo tôi. What the hell is going on? Nhưng đó, kia chính là con quái vật ở trong tivi. Chúng ta phải hạ được con này. Không ổn rồi, nó là bọc thép. Yên đỏ, dừng lại! Ta bắn vào người đó không sao đâu! Yên đỏ, để tôi! Yên cao. Yên đỏ, cháy ra! Kilo, lại. Mày đã bị bắt kia. Đi đâu, đầu hàng đi! Để tao xem mày thoát ra gì. Come on! I'm gonna pump you full
I'd love to. Doctor, ngài bị sao vậy? Ngài có mắc mộng à? Nope. Oh, baby. Wow. Oh, yeah. Doctor, I got an idea. Come on. Oh, baby. Thơm lắm. That's pretty good. I love you. Hello. Cho con đó chị. Đi. What are you doing? chúng mày đi làm gì nào? Làm gì này? Spiderman. Không, mày đứng dậy. Spiderman. Không. Thả ra. Khốn. Thả ra. Thả ra. Khốn. What's the matter with you? No. Get out. Yes, sir. Oh, boogers. Cảnh sát, em đâu rồi? Nhóm người của Doctor, chúng bắt cô ấy làm gì? Iron Man, tôi cần cậu đến đây ngay. Cô đây. Có chuyện gì vậy người đấy? Iron Man ơi, tình yêu của tôi. Sao? Cô chuyện gì? Nói rõ sao nào? Tình yêu của tôi bị nó bắt đi mất rồi. Ai mất? Đàn em của Doctor. Tỉnh lại đi, rồi đi cứu cô ấy. Đi thôi. Go, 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 go!
Tao không nói. Mày có nói không? Tao không nói. Được rồi. Tao hỏi lại lần cuối. Cảnh sát đang ở đâu? Tao nói. Cảnh sát đang ở tầng 2. I'm gonna pump you full of lead. Cảnh sát! Cảnh sát! Cảnh sát! Cảnh sát! Cảnh sát! Chúng ta đã muộn rồi. You must die! Oh, pretty please! Is here! Oh no! Sao thế nhỉ nhỏ? Tôi vừa mơ thấy ác mộng. Ui giời, tưởng cái gì yếu đuối thế, đi chơi gợ. Tôi buồn ngủ lắm. Được ngày nghỉ cuối tuần, nay đi ngủ. Kệ tôi. Thế thôi, mình đi nha đen. Cậu thích đi đâu? Tôi thích đi biển. Tôi thích núi hơn. Đi biển sướng hơn để ngắm gái. Cậu chẳng biết gì. Đi núi cao thích hơn đi biển. Sao thích mà đi núi được? Đi biển sướng hơn. Cậu đi trước đi, tôi đi vệ sinh tí đã. Tôi đi chồng tôi rồi nhá. Đen, có chuyện gì vậy? Đen! Is here! Kien! Tốt lắm, ngươi có thể nghỉ ngơi. Vẫn còn một tên nữa thì phải. Dạ đúng rồi ngài. Nó là nhiệt đó, tôi biết nhà nó. Người nhiệt đã đến lúc tuyệt chủng. I'm gonna pump you full of lead.
Chỉ còn mỗi phòng này thôi. Oh man. Có khi nào nó biết chúng ta đến đây rồi cho mất không? Không thể nào. Thằng nhện đen nhện cam đã chết, không thể về báo tin được. Nó chỉ quanh quẩn đây thôi. Không thể nào. Đi đi. Nhện đen, nhện cam. Nhện đen, nhện cam, tôi sẽ trả thù được các bạn. Dạ, thương à. Đã giết được hết bọn người nhện chưa? Dạ, có sót thằng nhện đỏ. Bây giờ anh em của mày đâu? Đàn em bị giết hết rồi. Vô dụng. Tao nuôi chúng mày bao lâu này mà có mỗi việc đấy cũng không làm được. Thương à, bây giờ phải làm sao? Ở đây nguy hiểm, rút khỏi đây đã rồi tính. Nhện đen, nhện cam, tôi sẽ trả thù được các bạn. What? Chúng mày ra đây. Tao muốn tính sổ với bọn mày. Trả lại vàng cho tao. Trả lại cho tao. Thù này nhất định tao sẽ trả. Chúng mày ở đây đấy. Nhện đỏ ơi! Nhện đỏ! Nhện đỏ ơi! Alo! Cậu vẫn ngủ đấy à? Nhanh lên! Bọn tớ đang đợi dưới cổng đây này! Xin lỗi cậu nhá. Tớ dậy ngay đây. Good. Hello. Killer!
thế giới của ta nào. Không bao giờ. Thả ra kia. Hai đứa chúng mày ở đây canh chừng nó cho tao. Đó. Hai đứa chúng mày thả nó ra. Cút mồm. Mồm đi. Gọi là lâu thế nào. Không biết nữa, sao đợi má không đi ra nhỉ? What are you doing in my swamp? Không nghe máy. Hay xảy ra chuyện gì rồi? Đi đâu ạ? Hey, what happened? Đây là thế giới nào vậy hả chị Xanh? Có lẽ đây là thế giới trong gương. Vậy thì nhện đỏ chắc chắn là thế giới này rồi. Mau đi tìm cậu ấy thôi. Cảnh sát! Nhện xanh! Cầm lấy! Cảnh sát, đi tìm nhện đỏ rồi! Cảnh sát có chuyện gì? I've got it! Nhện đỏ! Nhện đỏ! Nhện đỏ! Mày đang trong thế giới này nghe tao. Không thoát được đâu. Bắn vào cái xe! Nhện đỏ! Nhện xanh! Cảnh sát! Cứu tôi! Đi nào! Cảnh sát! Có sao không? Nhện xanh! Sao mình lại có sức mạnh khủng khiếp như này? Ồ, bất ngờ đấy! Chúng mày sẽ vĩnh viễn bị nhốt ở thế giới của tao. Không chuyện đó đâu. Vẫn còn ngoan cố à, thằng nhện đỏ vô dụng. Vậy để tao cho mày biết. Mày cứ chờ đấy nhện đỏ. Mọi người, vào cái cổng kia. Killer, thật lắm chiêu trò.
sao chúng ta thoát ra khỏi thế giới của hắn? Tại sao cô lại có phép thuật trong thế giới của hắn vậy? Tôi cũng không biết nữa. Coi như lần này chúng mày thắng. Hãy chuẩn bị tinh thần cho lần sau đi. Watch it with that thing. Nope. Go, go, go! What's wrong? Huh? Trận này thế nhỉ? Chắc chắn là mở ám rồi. Nhẹ rồi, hắn còn non lắm. Huh? Come on! What's that? Em đang nhấc phần này ạ. Tốt. Nó định làm gì mà cầm cái nước ạ? Xem ta đây. Good gravy! Đi canh áp đi. What's the matter with you? Mày bắt tao mục đích gì? Mày nói cho tao biết. Mày cầm chai nước đi đâu rồi? Chai nước nào? Tao làm gì biết chai nước nào? Mày có nói không? Tao không nói. Tao khai. Mày biết điều đấy. Nói! Tao lưu nước cho đại ca tao. Để đại ca tao chia tao ngắn một. Đại ca mày đang ở đâu? Đại ca tao hả? Mày không thể tìm được đâu. Tỉnh dậy đi! Không xong rồi! Quý lợ! Giữ ta lại! Game over.